thưa quý vị, hôm nay tiếp tục cuộc hành trình chúng ta đi giăng lưới bắt cá mè dinh nha quý vị. Nước chảy xiết ra, bây giờ mình đi dở thôi. Hôm nay mình làm liều để nước chảy cho nó mạnh chút xíu, cá nó đi nhiều chút xíu, không biết có hay không. Thôi giờ mình đi dở nha quý vị. Nước đưa ra nhiều rồi, giờ mình đi dở thôi. Hất thù quá, không thấy gì ha. Ôi, cái này cái gì đây? Cá này cá hồ. Cá này có chữa hay gì? Cá này nữa bự lắm. Cá này cá kêu bằng cái gì? Cá hô cái gì? Này dưới gốc cây. Ồ, nguyên chùm luôn. Mèo dính nguyên chùm luôn rồi. Con này chút xíu nữa sẽ quá hơn, sạc đáy luôn. Đây nữa rồi. Ồ, chưa chảy. Bên này thấy nước chảy xiết nhiều, có cá. Chảy trong là uống lắm á. Còn dính lại nữa hả? Chảy là tiêu đời. Cái này chỉ để cho nó chảy xiết. Đứng góc hay gì nặng quá. Nào đây, từ từ lên xuồng để tính. Phóng
lại vậy cho chút xíu cái để nó đứng lại nữa, đứng lớn lại. Đây có gốc rồi. Chà. Con này quen quá. Con này từ hồi mới xuống nước là có nó. Vô cái mẹ này. Nó mẹ dính. Đây cái sớm là bự nhiều. Đi sát đáy rồi. Vẫn còn nè. Đây còn vậy. Muốn sảy. Một xíu sảy. Con nào đâu có sảy một xíu đứt chết. Rồi đây con nữa. Ấy còn nữa, vậy mà cũng còn. Cá nhiều ha. Bên đây cá nhỏ hơn kia cá bự. Một lạch mấy con. Cái nhất trong lịch sử quý vị. Đây rồi, con nhiều nhất trong lịch sử để dân nước.
Cái này dinh này không? Cái này là hồ. Ok, như vậy là đợt giăng lưới buổi sáng nay là nhiều nhất trong tất cả các cuộc giăng lưới từ trước cái này. Cá cũng bự hơn nhiều vậy, do tùy theo cái con nước cá đi thôi, chứ không phải là muốn giăng là có cá đâu quý vị. Bây giờ tôi xin tạm biệt ha, và hẹn gặp lại quý vị trong những lần sau. Bye bye.